giam cổ Thạch Xuyên vào ngục tối, để rạng sáng ngày mai đưa Thiên Kiều về Mông Cổ đó nha. Không, em không về Mông Cổ. À các Thiên Kiều, nếu em không về Mông Cổ thì tên mã phu này sẽ chịu cực hình kinh khiếp nhất. Nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ, thì tiểu thơ nên về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại gì tất cả. Tôi chiên bãi rồi đành chịu bó tay thôi. Hỏi tiền đưa ta về lại quê hương, với cánh trắng bụi với bao ước mơ đã tan thành sụp đổ, với kỷ niệm chưa thành sao người lại xót tan đi. Mặt trời lên cao, em hãy lo thu xếp lên đường. Mai mốt đây khi trận chiến tàn, anh sẽ về bên em để cùng nhau sum họp, và anh sẽ mang quà về riêng tặng cho em. Đường quang sang còn xa sông diệu trời, ngựa chồn chân đang nghi rộn bên ngoài. Xin tiểu thơ đừng nán lại nơi này, Ôi ngắm ngồi ở sao người lại tiền đưa ta, còn thương nhau mấy là còn khổ bấy nhiêu. Một phút xa rồi lòng chợt thấy quặn đau. À các Thiên Kiều, tại sao em khóc? Không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu, nhưng người ấy là ai mà tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Trời, em đã yêu một người xa lạ. Thôi, hết rồi. Anh chưa sao. Yêu nhau là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ
đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng, nhưng vẫn lặng câm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với em một điều, nỗi đau sầu vì yêu. Cũng nhớ anh em là kẻ chịu qua ngày đêm ngủ trên yên. Vào hiểm ra nguy nhưng chỉ bao lần biết sợ sâu bỗng nhiên nghe lạnh buốt cả tâm hồn. Nhìn nắng mây trôi lòng cũng sắc khe buồn, lòng dung tố chợt nghe niềm yêu khi một lần đối diện với tình yêu. Chưa xa anh đã yêu và chỉ yêu mà đau khổ, thì chắc hẳn rằng anh hiểu được lòng em. Em muốn bỏ biên cương rồi đau tim, xỏ tóc mây tô mà thắm mỏi hồng. A Cách Thiên Kiều, có phải em và người ấy đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ấy vẫn hững hờ coi em như kẻ lạ người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hận hờ xa ta, thì còn gì niềm đau đớn nào hơn. Gần gũi tất gian mà như dạng ly quang sang, tình cấm nên tình đành tuyệt